Đó, thì đây là một video con vẹt hướng dẫn mình sẽ làm hướng dẫn màu vàng. Đây là màu xanh da trời, rất là đẹp, rất là dễ thương, đáng yêu. Thì video này nếu các bạn nào cảm thấy hứng thú thì hãy xem tiếp video của mình nha. Thì để làm được con vẹt màu xanh dương da trời như phần đầu video mình đã chia sẻ nha. Thì đầu tiên các bạn chuẩn bị cho mình một cổ giấy màu xanh có kích thước hình vuông nhá. Đầu tiên mình sẽ gấp làm đôi nó vào này. Cạnh này cũng gấp làm đôi vào lần tiếp này. Đó. Tiếp tục phần này lần ngược lại nhé. Phần này mình gập chéo nó vào, thẳng nó xuống nhé, chéo thẳng nó xuống này. Bên này như thế này, thẳng nó xuống này. Sau đó các bạn đặt ra này. Chúng ta lấy một chiếc kéo nhé, nhớ cắt một đường này, cắt sâu sâu vào trong một chút này. Bên này như thế này, cắt sâu sâu vào trong một chút này, để vào trong tầm 1 cm cho mình đấy nhá. Đó, cái được này rồi các bạn đặt ngược nó lại này. Cạnh này mình gập chéo nó xuống nhé. Cạnh này như thế này, gập chéo nó xuống này. Tiếp tục làm phần này, đặt nó ra này, cạnh trên này đẩy nó xuống nhé. Đặt ra này, cạnh trên này đẩy nó xuống này. Đó. Cạnh gập chéo này, cạnh chéo này này nhá. Này mình sẽ gập nó một chút nữa cho nó mượt ra nha bạn. Đẩy lên, chéo nó sang một đường như này cho mình. Đó, theo cái đường chéo của đường hình thoi này nhá. Bây giờ là xuống này, này gập ngang tiếp này. Vào cái phần mũi này mình sẽ gập lên này. Đó, phần nhọn bên này gập chéo xuống nhé. Và phần này gập ngang nó xuống này. Đó, tiếp tục với phần này các bạn làm tương tự như thế thôi, viết thật chặt này. Đây là sang này, đây là chéo sang này. Đầu trên này mình sẽ gập vào giữa nhé. Này gập sang này. Tiếp tục cạnh này cũng gập tương tự như thế này. Đó, phần này đầu trên này mình sẽ gập vào giữa nhé. Trên này mình sẽ gập vào giữa này. Cạnh này mình gập vào này. Cạnh này mình gập vào nha. Ok, phần này mình sẽ úp đôi nó vào. Này gập đôi nó vào một đường này. Đó là đường này.
Là nó ra này. Anh đẩy từ trên xuống, đẩy xuống nha. Lật nó lên này. Ok, phần mũi như này mình sẽ lấy cái bút dạ nha, mình vẽ cái mắt nó vào, cái mắt này đó. Thì chúng ta đã hoàn thành phần đầu. Phần đuôi thì chưa được nha các bạn. Phần đuôi mình sẽ làm như sau. Cái cạnh này mình gấp sao cho nó trùng vào cái đường chân này. Các bạn thấy đường chân không? Gấp trùng nó vào, viết thật chặt vào cho mình. Cái này tiếp tục này, gấp lên đây này. Viết chặt tiếp này, lật nó ra này. Cái này mình đẩy nó vào trong này. Đó. Ok, sau khi đẩy xong như này thì mình đã hầu như là hoàn thành được một con vẹt màu xanh da trời này nhé. Đó, rất là đẹp luôn nha các bạn. Thì video làm về con vẹt màu xanh da trời này của mình đến đây đã kết thúc rồi. Thì nếu các bạn nào cảm thấy hay với cái thì đừng quên cho mình xin một like, share, subscribe nha. Cảm ơn các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở clip tiếp theo nha.